hả? Ok. Đá bạn. Chưa có gì cả, tiếp đi. Đây. Chưa có gì, chưa có gì. Xanh vào trước. Đi. Mạnh tay hơn tí nhá, hơi đuối một tí. Các gậy lên nào em. Gậy lên đây, gậy lên đây. Đá bạn. Xanh trước. Tung 2 chuẩn bị. Đá bạn. Thở hết. Chưa có gì đúng không? Quen rồi. Chưa. Tiếp đi. Ê, vào đầu rồi. Tung 3. Đi. Đá bạn. Đấy, em dùng lực mạnh tí nữa nào. Em lực một chút đây. Ô. Tung 4. Đấy là được. Đi. Đá bạn. Remember the easy move. Di chuyển đi. One move back. Đằng sau có người di chuyển em ơi. How can be not healthy is Ông cao thiếu hiểu, thì lao lên một tí. when So I think my move is so easy. right, like this, right? Yeah, when I am in sparring,